Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh của My Ngân Channel. Thì các bạn không biết là tại sao mình lại để hai cái chai nước không ở trên này đúng không? Thì hôm nay mình sẽ làm một cái video clip về tái chế những chai nước như bỏ đi như thế này thành những thứ thật là dễ thương và chúng ta có thể tái sử dụng lại nó nha. Thì đầu tiên thì chắc chắn là mình phải có những chai nhựa như thế này và một cây kéo. Sau đó là tiếp theo là một cái dao đập giấy như thế này và một cái vật gì đó thật là nặng để chúng ta có thể đập nó. Đây. Thì mình kiếm nãy giờ không thấy được cây búa nên mình quyết định là mình sẽ lấy cái cây này thay thế vậy. Thì đầu tiên thì mình sẽ lấy chai nhựa này, sau đó mình sẽ sử dụng đó cây dao đập giấy. Mình sẽ cắt ngay cái đầu này ra. Các bạn cứ cắt đại đi vì lát nữa chúng ta còn lấy cây kéo để chúng ta tỉa lại nữa nha các bạn. Đó, các bạn cắt ra như thế này. Phần này thì chúng ta sẽ để ra để làm những vật dụng khác nha các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng chiếc đầu này thôi. Và mình cần thêm một chiếc nắp nữa. Màu sắc của chiếc nắp thì chúng ta không có quan trọng nha các bạn, bởi vì lát nữa thì mình sẽ trang trí cho những chiếc hộp này bằng những vật dụng khác đó. Thì tiếp theo mình sẽ sử dụng chiếc kéo và tỉa nó. Các bạn hãy tỉa xung quanh nha. Mình sẽ gỡ chiếc nắp này ra để cho nó dễ tỉa hơn. Các bạn tỉa cho đến khi nào mà chúng ta chiếc nắp này để vừa vào bên trong bên dưới này thì được nha. Đó, các bạn cắt như vậy, như thế này. Rồi sau đó chúng ta sẽ đo thử. Nếu mà nó vẫn chưa vừa thì chúng ta sẽ tỉa tiếp. Đây. Đó, khi nào nó vừa như thế này thì chúng ta sẽ ngừng lại. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng cây búa hoặc là một thứ gì đó nặng tay để chúng ta đập cái nắp này nó dính vào trong cái lõi này nha các bạn. Đó, như vậy là cái phần đầu tiên của chúng ta đã xong rồi. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng chiếc nắp khác và đậy lên trên nó. Thì nó sẽ thành một chiếc hộp đựng mỹ phẩm hoặc là son rất là dễ thương. Đó, vậy là xong phần đầu tiên của chúng ta rồi nha. Phần thứ hai này thì mình sẽ trang trí cho những chiếc hộp bằng nắp chai của mình sẽ trở nên đẹp hơn nha. Thì mình đã làm thêm được 2 chiếc như thế này. Và lần này mình sẽ trang trí cho nó bằng những cuộn len màu sắc như thế này nha. Lần này mình sẽ làm cho nó một màu, đó chính là màu da và màu hồng, có sợi tim tuyến. Và mình nghĩ có sợi tim tuyến như thế này thì chiếc bánh của mình nó sẽ trở nên lấp lánh hơn. Và một chiếc móc len như thế này nha. Đầu tiên thì mình sẽ làm phần bên dưới nha, là phần bên dưới của chiếc bánh. Mình sẽ sử dụng cuộn len màu da này. Cái sợi len này thì nó hơi nhỏ các bạn, nên mình sẽ gấp lại cho nó thành 3 sợi để cho nó dày hơn. Đây, nó thành 3 sợi như thế này. Sau đó mình sẽ quấn nó xung quanh ngón tay mình, tạo nên một để mình móc thành nó hình tròn ma thuật đó các bạn. Mình sẽ móc từ bên đây qua như vậy. Và tiếp theo thì mình sẽ móc xung quanh chiếc vòng tròn này 12 cái nha. 1 2 3 4 5. Sau khi các bạn móc được 12 mũi như thế này rồi thì các bạn sẽ kéo phần bên này qua để cho nó thu nhỏ lại.
và chúng ta sẽ kết mũi lại. Đó, ngay mũi đầu tiên. Đó, các bạn nhớ kéo cho cái vòng tròn ở bên trong này nó sẽ nhỏ xíu luôn nha các bạn. Rồi, tiếp theo thì mình sẽ móc lên một mũi nữa. Và lần này mình móc thì mình sẽ móc vào một lỗ như thế này là 2 mũi nha các bạn. Đây, 1. Và mình lại móc vào trong đó một lần nữa. 2. Và mình móc vào lỗ tiếp theo cũng là 2 mũi như vậy nha. Các bạn cứ móc như vậy cho đến qua bên này thì chúng ta sẽ kết mũi lại. Rồi sau đó mình kết mũi lại tại đây. Đó. Rồi tiếp theo thì mình sẽ móc lên thêm một mũi nữa. Và hàng thứ ba này thì mình sẽ móc một mũi 2 và một mũi 1 nha. Có nghĩa là mình sẽ móc vào hàng đầu tiên thì mình sẽ móc vào nó là 2 mũi vào một lỗ. Tiếp theo thì mình sẽ móc một và tiếp theo là 2 mũi vào một. Và tiếp theo là 1 mũi và 2 mũi. Các bạn cứ móc như vậy cho đến cuối hàng này nha. Và các bạn sẽ kết mũi lại. Rồi phần tiếp theo thì mình sẽ lên thêm một mũi nữa. Sau đó thì mình sẽ móc một lỗ thì chúng ta sẽ móc một móc vào thôi nha. Và lần này thì chúng ta sẽ móc nửa cái móc này thôi. Có nghĩa là mình sẽ móc nửa cái móc bên ngoài thôi nha các bạn. Đó, mình sẽ móc nửa móc. Ở đây mình cũng sẽ móc một nửa thôi. Và cũng giống như cái lần trước mình đã nói là mình cũng không có biết được những cái tên gọi đúng của những cái mũi móc này, nên các bạn hãy thông cảm cho mình nha. Bởi vì mình cũng chỉ học móc len này ở trên mạng thôi, nên mình cũng không có biết được là những cái tên gọi này nó là như thế nào cho nó chính xác nữa. Nên các bạn hãy xem tay của mình làm và làm theo nha. Và mình sẽ kết mũi tại đây. Và hàng tiếp theo thì mình sẽ lên thêm một mũi và móc như y chang hàng đầu tiên nha các bạn. Nhưng mà lần này thì mình sẽ móc nguyên mũi này luôn, chứ mình không còn móc nửa mũi nữa. Mình sẽ móc như thế này lên thêm 3 hàng nữa, thì tổng cộng cái phần thân bánh của chúng ta sẽ là 4 hàng nha các bạn. Đó, và mình đã móc được
4 hàng cho chiếc thân bánh của chúng ta rồi. Bây giờ mình sẽ kết mũi nó lại nha. Rồi, mình sẽ cắt nó đi. Các bạn nhớ cắt dư một chút xíu để chúng ta có thể cột nó lại, để cho nó đừng có xúc cái mũi này của chúng ta ra. Này, mình sẽ kết lại rồi mình sẽ cột nó lại như thế này. Sau đó thì mình sẽ móc cái sợi len dư này vào bên trong. Mình sẽ nhét vào trong đây luôn. Và cái phần len bên dưới này thì chúng ta cũng sẽ cột lại cho nó chắc. Và sau đó mình sẽ cắt sợi len dư này đi. Đó, mình đã được cái phần lõi bánh bên dưới rồi. Mình sẽ thử vào nha. Và tiếp theo thì mình sẽ làm cho nó cái phần bên trên bánh. Mình sẽ làm cho nó là nhân dâu nha. Và cái phần bên thân dưới và cái phần dưới của bánh thì chúng ta cũng sẽ làm như là cái phần trên của chiếc bánh thôi nha các bạn. Thế là chúng ta sẽ móc lên như thế này và móc xung quanh vòng tròn này là 12 mũi. 1 chúng ta sẽ móc vào đây là một chỗ, thì chúng ta sẽ móc 2 mũi vào. Như thế này.